Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh bò da lợn khoai môn hấp. Nghe rất là lạ đúng không? Nhưng mà khi làm thử Diễm ăn Diễm thấy ngon. Tại vì cái bánh da lợn dai dai kết hợp với phần bánh bò nó có một cái độ xốp mềm ở bên trên, thêm khoai môn rất là thơm, ngon lắm luôn. Thì cách làm cũng không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Mình đi làm cái bột bánh bò trước thì ở đây Diễm có 120g bột gạo tẻ, 10g bột năng. Mình nên dùng bột gạo tẻ ha, bột gạo thường thì cái bánh của mình nó sẽ bị cứng hơn. Diễm cho vào 5g đường cát và 2g men nở thì nó khoảng 1 muỗng cà phê lưng nha. Sau đó mình cho vào 120g nước, nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh. Mình khuấy cái hỗn hợp này lên cho thật là đều theo một chiều ha, trong vòng khoảng 2 phút. Nếu mà mình có nhiều thời gian hơn thì mình khuấy lâu hơn thì cái bánh nó sẽ dai. Sau đó mình đậy lại cho kín và mình mang đi ủ 30 phút nha. Vì nhà Diễm mát á, Diễm cho vào trong lò nướng, Diễm bật lên 30 độ C. Sau 30 phút thì mình quay lại mình pha bột tiếp. Diễm có 100g đường cát, mình cho vào một cái nồi nhỏ. 165ml nước cốt dừa ha, mình xài một cái lon nhỏ như vậy luôn. Mình bắt lên bếp á, mình làm cho đường nó tan. Quan trọng là đường nó vừa tan thì mình nhắc khỏi bếp, không cần đợi cái nước dừa nó sôi. Ở đây Diễm có 50g khoai môn hấp chín. Mình sử dụng khoai môn cao á, thì nó sẽ ngon. Mình nên hấp chứ không có nên nấu nha. Tại vì mình hấp mình dễ canh cái lượng nước hơn. Cho khoai môn vào một cái rây á, mình nghiền ra cho nó nhuyễn, hoặc là mình cũng có thể cho vào máy xay sinh tố, mình xay chung với nước dừa cũng được. Sau đó mình khuấy ra cho cái hỗn hợp này nó tan đều ha. Phần bột á, sau khi ủ 30 phút á, mình lấy ra thì lúc này á, bột nó cũng đã nở được tí xíu rồi. Múc lên thử thì mình thấy bột nó có một cái độ xốp nhẹ ha, như vậy là cái men của mình nó hoạt động rất là tốt. Mình lấy cái hỗn hợp nước dừa và khoai môn á, kiểm tra nó đã nguội nha, không có nóng, thì nóng cho vào sẽ làm chết men. Mình rây lại một lần nữa cho cái hỗn hợp nó được mịn á. Sau đó mình trộn lên cho thật là đều. Quan trọng là khoai môn nó tan đều hết trong cái phần bột á là được. Có khoai môn vào thì giúp cho cái bánh của mình á, khi nguội nó vẫn mềm, nó không có bị cứng, rất là ngon. Đậy bột kín lại và bây giờ mình mang bột đi ủ gấp đôi ha, thì Diễm cũng cho vào trong lò nướng. Diễm bật nhiệt độ là 30 độ C thì thời gian khoảng 45 cho tới 60 phút. Trong thời gian này mình đi chuẩn bị cái phần bột bánh da lợn. Thì bột màu tím á, Diễm có 80g khoai môn hấp chín nha. Diễm cho vào 200ml nước cốt dừa, 60g đường cát, 1/8 muỗng cà phê muối, tí xíu muối thôi cho cái bánh mình nó đậm đà hơn. Mình mang cái hỗn hợp này mình đi xay nhuyễn nha. Diễm xay bằng máy cầm tay á, mình cho vào máy xay sinh tố mình xay cũng được. Sau đó mình cho vào 40g tinh bột năng. Ở đây Diễm có cái chai tinh chất khoai môn này thì mình mua trong tiệm Việt ở bên Na Uy là có vào thì giúp cái bánh của mình nó cái màu đẹp và nó thơm hơn. Diễm cho 1/4 muỗng cà phê. Còn nếu mà mình không có thì mình cho tinh chất vani hoặc là không cho cũng được. Khuấy lên cho hỗn hợp thiệt là đều ha. Và mình dùng cái rây á, mình rây lại giúp cho cái hỗn hợp của mình nó được mịn hơn. Tại vì bột khi mình khuấy nó dễ bị vón cục đó. Vậy là mình xong cái phần bột màu tím. Bột màu trắng á, thì Diễm có 120g tinh bột năng, 15g tinh bột gạo, mình nên sử dụng tinh bột gạo hoặc là bột gạo tẻ nha, 60g đường, 1/8 muỗng cà phê muối. Và mình dùng hết 200ml nước cốt dừa còn lại. Cái lon nước cốt dừa của Diễm là 400ml. Diễm đông vào 150ml nước, nhiệt độ phòng ha. Khuấy ra cho cái hỗn hợp này nó tan đều. Và mình cũng dùng rây á, mình rây lại tại vì bột nó rất là dễ bị vón cục. Thì cái hỗn hợp này á, nó sẽ loãng, nhưng mà khi mà mình hấp á, mình để nguội cái bánh của mình nó dai mềm rất là ngon. Về khuôn á, thì Diễm có những cái chén này thì cái đường kính của mỗi chén á, là 5cm và cái dung tích của nó là 50ml.
Mình cũng có thể sử dụng chén ha, khuôn silicone nào cũng được ha. Chén này thì Diễm sẽ thoa dầu cho cái bánh khi chín dễ gỡ ra hơn. Bột sau khi mà ủ được 50 phút á, nhìn kỹ mình thấy nó có những cái bọt khí nhỏ li ti như vậy thì bột nó đạt ha. Mình cũng đừng có nên ủ lâu quá thì cái bọt khí nó to làm cho cái bánh của mình nó xốp quá, nó không có ngon. Diễm cho vào một muỗng canh dầu ăn á, là khoảng 15 ml và 1/4 muỗng cà phê tinh chất khoai môn, nếu không có thì mình cho tinh chất vani cũng được. Khuấy lên nha, thì cái thời gian khuấy này nó khoảng từ 1 phút, 1 phút rưỡi á. Đừng có khuấy nhiều quá thì cái bọt khí nó vỡ hết á, lúc mà mình hấp cái bánh nó sẽ bị giống như bị chai, nó không có nở. Đó, như vậy là được. Mình sẽ đổ cái lớp màu trắng trước, thì mình không có cần làm nóng khuôn, mình khuấy cái bột lên cho thật là đều nha. Thì Diễm cho khoảng cỡ 1 muỗng canh nè. Mình bắt sẵn cái nồi nước nha, tại vì mình cho bột vào thì mình sẽ hấp liền luôn. Nước thật sôi á, mình cho cái khuôn vào mình hấp. Thì mình hấp ở cái lửa trung bình ha. Cái lớp đầu tiên này thì mình hấp lâu hơn tí xíu, khoảng cỡ từ 4 cho tới 5 phút. Sau 5 phút á, mở ra mình sẽ cho cái lớp màu tím lên trên, thì cái lớp bột này nó đặc hơn tí xíu, vì vậy á, mình phải trải đều nó ra nha. Lớp bột màu tím này thì mình hấp thời gian ngắn hơn tí xíu là khoảng 3 cho tới 4 phút. Diễm thì Diễm hấp 3 phút á, tùy cái xửng hấp của mình ha. Lúc mà mình mở ra mình kiểm tra, mình thấy cái lớp trên nó đã chín. Nó không cần chín hẳn cũng được, nhưng quan trọng là nó đã đặc lại. Thì mình cho tiếp tục một lớp màu trắng nữa. Lớp bột màu trắng này thì mình cũng hấp ở cái lửa trung bình á, cũng từ 3 cho tới 4 phút. Lúc mà mình dỡ ra mình thấy nó hơi chuyển sang cái màu trong mới là được. Lớp cuối cùng thì mình sẽ đổ cái bột bánh bò. Thì Diễm thấy là trong cái khoảng thời gian mình đợi chờ đổ lớp bánh da lợn á, cái bột bánh bò của mình nó sẽ nở thêm nữa. Vì vậy cái lớp bột đầu tiên này khi mà mình hấp chín á, cái bánh của mình nó sẽ hơi bị xẹp tí xíu. Thời gian hấp á, là từ 8 tới 10 phút. Quan trọng là mình xiên cái tăm tre vào, mình thấy cây tăm mình nó khô ráo là cái bột mình nó chín. Thì để Diễm mở ra. Đó, mình mở ra mình sẽ thấy nó hơi bị xẹp nha, nhưng mà không có sao hết, mình đừng có thêm bột vào nha, làm bột bánh của mình nó cứng. Trong khi cái đợt thứ hai á, cái bột nè nằm ở dưới nó đặc hơn, vì vậy lúc mà mình hấp thì nó căng tròn và nó không có bị xẹp nữa. Và Diễm thấy hai cái đợt bánh nó bột đều ngon. Bánh lấy ra rồi thì mình để cho nó thật là nguội nha, mình mới gỡ ra được. Bánh còn nóng thì mình gỡ ra nó bị dính, nó bể không có đẹp. Bánh nguội rồi thì mình lấy cái dao á, cái bản thiệt là mỏng, mình khựa nhẹ xung quanh thành của cái bánh là mình lấy ra được. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh bò da lợn hấp khoai môn rồi, không có khó và ngon lắm. Đây là cái bánh đợt đầu tiên thì mình thấy nó hơi bị xẹp, nhưng mà cái bột này Diễm thấy nó mềm xốp rất là ngon. Trong khi cái bánh cái đợt thứ hai thì nó căng tròn hơn, thì cái bột nó đặc hơn tí xíu. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.